chào Giang. Giang làm gì vậy nha? Đây, chào các bạn nha. Thì hôm nay Jim Giang sẽ hướng dẫn cho các bạn hai cách uống băng keo. Đầu tiên đó là uống băng keo cổ chân các bạn ha. Thứ hai là uống cái ngón tay. Thường thường thì các thủ môn bật nhảy nhiều thì cổ chân sẽ thường hay bị chấn thương các bạn ha, bị chẹo hoặc là lệch cổ chân rất là nhiều. Hôm nay Jim Giang sẽ hướng dẫn cho các bạn uống cổ chân và uống các đốt ngón tay trong khi dùng bóng bị quả bóng đâm vào ngón tay. Khi mà thì có một tập kèm thì ở đây Jim Giang có một cục băng keo đang xài vào chân. Trước khi mà các bạn uống cổ chân, các bạn sẽ cho một vòng ở dưới này trước. Có một kéo. Hoặc là xé cũng được, tùy ha các bạn. Nếu các bạn muốn uống gọn gàng thì các bạn cần phải kéo, xé thì rất là tiện lợi vì cái băng keo là rất là mềm của mình. Vòng này trước. Các bạn sẽ đo ngay cái chỗ cổ chân của các bạn. Cho một đường thẳng để giữ nhé. Nếu mà bạn bị lật sơ mi bên ngoài, lật sơ mi thường thường các bạn hay bị lật cổ chân vậy thì các bạn sẽ uống từ đây bắt chéo lên. Bạn có thể thấy tiếp nối với cái đường lúc đầu. Thay vì chúng ta kéo thẳng thì chúng ta cũng bắt kéo qua ngay đến cái mép này, chúng ta có thể xé một đường. Khi uống sơ mi khi uống cổ chân người ta thường gọi là sơ mi thì các bạn cố gắng giữ cái này vuông góc, đừng có đưa vậy, cứ cố gắng vuông góc nha các bạn ha. Ngay chúng ta sẽ thêm một đường. Đa số thì các bạn uống sơ mi với cái loại băng keo này các bạn thì các bạn nên sử dụng 2 đường thì băng keo này nó bó rất là chặt. Ok, 2 đường và chúng ta sẽ có một đường bên phía đối diện. Cố gắng vuông góc, lúc nào cũng vuông góc mà các bạn. Phía đối diện các bạn bắt chéo qua. Ok. Và những cái phần bên đây nè, trên đây nè, nếu các bạn theo mình thì các bạn nên cho một vòng để khóa lại, không thôi thì nó sẽ rất là dễ bong chóc nè. Nó chóc ra thì cổ chân chúng ta sẽ không giữ chặt. Tùy theo các bạn nha, các bạn muốn một đường hoặc 2 đường tùy theo. Một đường vẫn được, nhưng mình thì muốn 2 đường. Ok, đó là mình đã có một sơ mi rất là chắc chắn nè các bạn. Rất là chắc chắn, cò dẻ rất là tốt. Ok. Vừa rồi thì Jim Giang đã hướng dẫn cho các bạn là quấn cổ chân các bạn ha. Và ở clip trước thì Jim Giang cũng đã hướng dẫn cho các bạn quấn cổ tay cho các bạn thủ môn như thế nào để nó không bị bong chóc và có thể chắc chắn phần cổ tay của mình. Thì hôm nay Jim Giang sẽ hướng dẫn cho các bạn cách quấn ngón tay nào cho thật sự là thoải mái nhất. Ok ha. Thì đầu tiên chúng ta sẽ có đa số thì chúng ta sẽ có các loại băng keo như là 5 cm
5 cm. Ok ha. Nếu sang 5 cm thì mình nên xé đôi ra để mình quấn ngón tay. Ok, thì ở loại băng keo Starbomb này á, nó có một cái loại băng keo đó là 2.5, rất là tiện lợi cho các bạn thủ môn quấn ngón tay ha các bạn. Đây, tôi có thể phù hợp cho các bạn xem. Không cần xé luôn ha các bạn nha, rất là tiện lợi cho các bạn thủ môn. Đầu tiên á, các bạn thủ môn thường hay bị đau ở mấy cái khớp. Đây là hai ha các bạn. Chúng ta sẽ uống một điều. Chúng ta quấn ngón tay á, cũng rất là đơn giản thôi, cũng không có gì mà khó khăn hết. Tôi có thể thấy là được có nhiều bạn có thể quấn ngón tay nhưng mà bắt chéo hoặc là gì đó. Theo tôi, quấn ngón tay chỉ cần các bạn quấn 2 lớp như vậy là chắc chắn nhất trong cái trận đấu. Ok ha. Nếu ở trong trận đấu á, các bạn mà có băng keo này á, các bạn quấn 1 lớp thì nếu quấn 1 lớp như vậy nó sẽ rất là bong chóc, hoặc là nếu các bạn không muốn bong chóc các bạn quấn nhiều vòng nó sẽ rất là dày và các bạn rất khó co giãn. Còn đối với là băng keo này á, nó có sẵn cái kích thước như thế này, các bạn chỉ cần ném không, các bạn chỉ cần quấn chồng lên nhau thôi. Như các bạn quấn cổ tay hôm bữa tôi hướng dẫn các bạn, nó sẽ rất khó bong chóc. Thì sau mọ tôi nó vô lớp này nó vẫn còn một cái lớp giữa, còn lớp này rất khó chóc. Các bạn có thể thấy nha. Jimmy Yang thì thường hay bị đau ngón út, ngón trỏ và ngón giữa. Bây giờ Jimmy Yang sẽ uống 3 ngón cho chúng ta chỉ cần một đoạn dài ở một ngón tay. Tôi uống ngay chính giữa cái khớp ngón tay. Nhớ khi các bạn quấn ngón tay các bạn cố gắng thẳng ngón tay ra, đừng cong. Riêng về phần ngón giữa các bạn quấn 3 lớp cái mình. Tùy theo kích thước ngón tay, ngón út thì các bạn quấn 2 lớp, ngón giữa quấn 3 lớp. Ngón giữa là ngón dài nhất, ngón to nhất. Nhớ lúc nào ngón tay cũng thẳng nha các bạn. Sẽ quấn ra một lớp mỏng này. Về phần quấn băng keo, về những cái đốt ngón tay này của các bạn thủ môn rất là cần thiết, kể cả sân 11 rồi với cả sân futsal. Tại vì những cái phần đốt ngón tay này nó rất dễ bị chấn thương. Chỉ cần tích tắc một tình huống bóng nhanh mà các bạn sai động tác các bạn có thể thải giá của mình bị chấn thương ngón tay. Các bạn có thể tôi trồng lên giữa có 1 mét để trồng lên chứ không thể tách biệt ra. Ngón tay lúc nào cũng thẳng nha các bạn. Ok, tôi có được đây là cái cách quấn ngón tay mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn nha. Rất là thoải mái, các bạn có thể chơi được hết trong trận đấu. Các bạn đừng nên quấn tới dưới đây hết nguyên ngón tay, ở ngón tay các bạn phải chừa những lớp ở đây để các bạn có thể bám được với quả bóng. Đối với những thủ môn chơi futsal, đừng quấn hết cả ngón tay thì trên đây nó sẽ bị rứt được, cái phần này nó không dính, bạn phải chờ một phút vậy. Các bạn vì khi mà chấn thương á, các bạn dễ bị chấn thương ngay đây là rất là nhiều, còn trên đây nó rất là khó các bạn. Ok, thì hôm nay thì Jimmy Yang đã giới thiệu cho các bạn cách quấn ngón tay. Nếu các bạn thấy hay và ok thì các bạn like và share cho trang Goalkeeper Soccer. Ok, chào các bạn.
Giang đang làm gì Giang? Chào các bạn. Thì hôm nay thì Giang đang dán băng keo vô cái phần giày nha các bạn. Tại vì thủ môn Busan á, cái phần chỗ này của môn Busan nó bị sạt bóng, trắng bóng, nó rất dễ bị chày và lủng lỗ ở đây nha các bạn. Đôi giày hiệu này thì các bạn có thể biết được rồi, nó rất là đắt đỏ, nên mình muốn bảo vệ đôi giày mình, cái phần da này nó tốt hơn thôi. Ok, nên mình sẽ dán cái miếng băng keo này để một phần là bảo vệ cái lớp da của đôi giày ha các bạn. Em có cắt một miếng băng keo. Ok, tùy theo các bạn ơi, các bạn có thể đo trước mà các bạn cắt nha, mình dán lên. Băng keo nào các bạn cũng có thể dán được đó các bạn ơi, nhưng mà khi các bạn dán băng keo thì các bạn nên lựa chọn cái loại băng keo nào tốt nhất cho chín nhất để dán cho cái phần các bạn muốn dán. Mình dán cái lớp một lớp như vậy. Nếu các bạn dán mà cái loại băng keo mà tốt thì các bạn có thể xài rất là lâu luôn các bạn. Đơn giản, rất là đơn giản nha các bạn. Đây, Jimmy Giang bật mí cho các bạn một cái mẹo rất là đơn giản nè. Nếu các bạn muốn băng keo này chín chắc hơn, các bạn nên lấy một cái hộp quẹt. Các bạn biết mấy người dán decal xe không các bạn? Nó y chang vậy, cái cần hơ lên một lớp vừa đủ các bạn, để cho keo nó chảy ra, nó dính chắc hơn. Ok, đây, mình đã hoàn thiện xong dán bằng keo vào cái lớp giày này để cho bảo vệ cái lớp da bên trong không bị thủng lỗ và chảy xước. Chảy xước thì nó rất là bình thường, nhưng mà quan trọng là cái lớp da mình sẽ bị thủng lỗ các bạn. Thủng lỗ thì rất là uổng cái đôi giày mình sẽ hư đôi giày, còn chảy xước thì rất là bình thường, không ổn. Các bạn thấy không? Không chóc luôn, không chóc luôn các bạn. Chỉ các bạn chỉ cần lấy cái hộp quẹt các bạn hơ nhẹ một lớp chà, các thấy không, nó chặt rất mạnh luôn, sân chày luôn, nhưng mà băng keo nó vẫn còn dính nữa các bạn ơi. Vẫn còn dính luôn, rất là thoải mái. Ok, này thì mình đã cho các bạn xem được cái mẹo dán đôi giày để bảo vệ đôi giày của các bạn của môn rồi nha. Đây Thông. Chuyện gì? Nhìn đôi giày này. Các bạn thấy là hồi đó giờ mình chơi futsal mình cũng không biết là cái cách mà quấn băng keo trên đôi giày. Nhiều khi mình thấy ủa sao tự nhiên các bạn lại quấn băng keo trên đôi giày, dán băng keo trên đôi giày nhìn cái nó xấu đôi giày. Nhưng mà thực ra là khi mà chúng ta chụp gôn ở futsal á thì chúng ta xoạc banh nhiều á thì cái phần này nó sẽ bị chóc và sẽ làm hư đôi giày của chúng ta. Nên việc quấn băng keo, dán băng keo lại để giúp cho đôi giày nó sử dụng lâu hơn, bền hơn. Các bạn thấy là khi mà mình xoạc nè, cái đôi giày nó bị chóc và nó thấy được cái miếng da bên trong luôn, nó rất là uổng và xấu đôi giày. Chúng ta dùng một thời gian nó sẽ bị hư. Đó, nên cái việc hôm nay nhờ có Jimmy Giang mà mình mới biết được một cái cách quấn băng keo lên giày để bảo vệ cho đôi giày của mình sử dụng lâu hơn. Ok, nếu các bạn thấy hay thì các bạn nên like, share cho cái trang Goalkeeper Sài Gòn. Ok, bye các bạn.